Xin chào tất cả mọi người đã đến với podcast Viết cho em, chuyên chia sẻ về những kiến thức và kinh nghiệm xoay xung quanh chủ đề tình yêu và cuộc sống thông qua những lá thư. Mình là Yili và hôm nay podcast Viết cho em sẽ chia sẻ đến với các bạn một chủ đề đã không còn quá xa lạ, tranh luận hay tranh cãi. Trên tay mình đang là 2 lá thư do một bạn tên là Hảo Miên gửi về cho chương trình với mục đích là chia sẻ quan điểm và nguồn năng lượng tích cực đến với tất cả mọi người về chủ đề ngày hôm nay. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi đến lá thư thứ nhất mang tên Bạn đang tranh luận hay tranh cãi? Mời các bạn cùng lắng nghe. Gò Vấp, ngày, tháng, năm. Lời đầu tiên cho phép mình được gửi lời chào đến chương trình cùng quý thính giả đang nghe podcast Viết cho em. Mình tên là Hảo Miên, hiện tại đang sinh sống và làm việc tại Sài Gòn. Mình cũng xin gửi lời cảm ơn tới chương trình vì đã cho mình có cơ hội được chia sẻ những kinh nghiệm và suy nghĩ của bản thân về chủ đề Bạn đang tranh luận hay tranh cãi. Trước khi bắt đầu, chúng ta cùng nhau đi tìm hiểu một chút về định nghĩa của hai từ tranh luận và tranh cãi này nhé. Nói một cách đơn giản và dễ hiểu nhất, tranh cãi là từ dùng để chỉ hoạt động, mà ở đó đối tượng tham gia thường chỉ đứng từ một phía để nhìn nhận vấn đề. Họ sẽ lấy cảm xúc cá nhân và dùng những lời lẽ chống chế để bác bỏ hoàn toàn ý kiến người khác, nhằm bảo vệ quan điểm hoặc hành động của mình. Khác với tranh cãi, tranh luận là từ dùng để chỉ hoạt động, mà ở đó đối tượng sẽ phải đặt mình ở nhiều vị trí khác nhau, dùng lý trí và lời nói mang tính tôn trọng để xem xét, bàn bạc và phân tích vấn đề nhằm tìm ra lẽ phải và sự thật. Vậy nếu là bạn sẽ chọn tranh luận hay tranh cãi? Đối với cá nhân mình đương nhiên sẽ từ chối việc tranh cãi và lựa chọn tranh luận. Mặc dù tranh luận mang tính tích cực, tuy nhiên nó có thể trở nên tiêu cực. Hay hiểu đơn giản hơn, nếu bạn tranh luận sai cách thì điều đó đồng nghĩa với việc bạn đang biến tranh luận thành tranh cãi. Tóm lại, chúng ta hãy tranh luận chứ đừng tranh cãi. Và tranh luận có thể sẽ trở thành tranh cãi nếu như bạn không biết cách tranh luận sao cho đúng. Vậy tại sao chúng ta cần phải tranh luận? Đã bao giờ bạn tự đặt câu hỏi này cho bản thân mình chưa? Mình đã từng rồi, nhiều hơn một lần. Trước khi tìm được câu trả lời thật sự, mình cũng đã từng dành thời gian tự mình trải nghiệm và tham gia không ít những cuộc tranh luận. Từ lúc còn là sinh viên đại học cho đến khi đi làm ở nhiều môi trường khác nhau, mà ở đấy tranh luận là một trong những kỹ năng vô cùng cần thiết để tồn tại. Mặc dù trong suốt quãng đường đó, nhờ có kỹ năng này mà mình đã gặt hái được nhiều thành tựu trong công việc, nhưng thật lòng chưa bao giờ mình đi tìm hiểu nghiêm túc về ý nghĩa và lợi ích của việc tranh luận. Mọi người đều khuyến khích nhau nên học cách tranh luận, như kiểu hãy tranh luận đi bởi vì nó tốt và cần thiết cho cuộc sống của bạn. Nhưng ít có ai chỉ rõ được rằng nó tốt như thế nào. Giờ đây mình sẽ chia sẻ cho bạn 3 lợi ích chính của việc tranh luận. Lợi ích đầu tiên, tranh luận giúp giải quyết vấn đề. Con người sinh ra đều là những cá thể riêng biệt, có những suy nghĩ và cảm nhận khác nhau. Khi tranh luận, mỗi người sẽ đưa ra những ý kiến nhìn nhận vấn đề theo nhiều góc độ, do đó sẽ hạn chế được tình trạng bị thiên kiến, phiến diện, mà sẽ có cái nhìn khách quan tổng thể, qua đó giúp đưa ra những quyết định sáng suốt nhằm giải quyết vấn đề. Lợi ích thứ hai, tranh luận phát triển khả năng tư duy vấn đề. Đối với một người có kỹ năng tranh luận tốt, đồng nghĩa với việc tư duy logic và tư duy phản biện của họ cũng rất tốt. Bởi lẽ, để có thể phản bác ý kiến đối phương một cách thuyết phục, người kia cần nhìn nhận vấn đề từ nhiều khía cạnh khách quan và tự sắp xếp lập luận của mình sao cho logic. Bên cạnh đó, nó còn giúp chúng ta rèn luyện sự tự tin khi phát biểu trước đám đông, sự sáng tạo trong lập luận, kỹ năng giao tiếp, kỹ năng làm việc nhóm và cả kỹ năng lãnh đạo. Lợi ích cuối cùng, tranh luận giúp mở rộng sự hiểu biết. Tham gia một cuộc tranh luận đòi hỏi chúng ta phải có kiến thức và vốn từ vựng nhất định về chủ đề đó. Ví dụ, một người không thể tranh luận về nội dung của một tác phẩm văn học nếu như người đó chưa bao giờ đọc nó. Điều này sẽ thúc đẩy chúng ta chủ động trong việc tự mày mò, tìm hiểu và thu nạp thêm cho mình nhiều từ vựng, kiến thức và chủ đề mới. Trước đây, mình đã không biết về lợi ích của việc tranh luận và thường nhầm lẫn nó với tranh cãi, nên mình luôn né tránh tranh luận trong các mối quan hệ của mình, điển hình là trong chuyện tình cảm. Quay lại thời điểm mình bắt đầu yêu và có một đoạn tình cảm kéo dài được 3 năm. Tụi mình rất hiếm khi cãi nhau. Bạn bè ai nấy cũng ngưỡng mộ và nghĩ rằng hai đứa mà về chung nhà thì sẽ sống hòa thuận và hạnh phúc lắm. Nhưng ở trong chăn mới biết chăn có rận.
Nhiều mâu thuẫn xảy ra giữa hai người nhưng chẳng thể giải quyết. Nguyên nhân là do mình luôn là người tìm cách né tránh và im lặng với mọi vấn đề. Lâu dần tình cảm của cả hai rạn nứt và anh là người quyết định nói lời chia tay. Sau đó mình cũng có thêm nhiều mối quan hệ khác, nhưng cũng chẳng kéo dài được bao lâu thì cũng kết thúc trong sự im lặng, không một lời cãi vã. Đó là cho tới khi mình đọc được cuốn sách I Love You But I'm Not In Love With You của nhà tâm lý trị liệu hôn nhân Andrew G. Marshall, mình mới hiểu ra được vấn đề nằm ở đâu. Trong cuốn sách, tác giả đề cập về việc tranh luận có thể là một cách gỡ rối trong mối quan hệ của các cặp đôi đang gặp tình trạng yêu mà lại như không yêu. Ông cho rằng một trong những nguyên nhân khiến các mối quan hệ của bạn không hạnh phúc có thể là do hai bạn không chịu tranh luận hoặc tranh luận sai cách với nhau về những vấn đề đang tồn tại trong mối quan hệ. Mình có một anh bạn đồng nghiệp đã ly dị vợ cũng được gần 1 năm. Khác với hầu hết những người đàn ông mình đã gặp trước đó, anh bạn của mình có thể gọi là mẫu người lý tưởng mà các chị em luôn muốn chọn làm chồng. Sự nghiệp ổn định, tướng tá cũng cao ráo, đẹp trai, biết nấu ăn, dọn dẹp nhà cửa, biết chăm lo cho gia đình và đặc biệt rất yêu vợ. Ngày mới cưới, họ hàng hai bên ai cũng khen cô dâu khéo chọn chồng. Người gì vừa hiền lành vừa giỏi giang, biết cưng chiều vợ, chưa thấy hắn to tiếng với vợ bao giờ. Vợ chồng có xảy ra chuyện, anh chồng vẫn luôn là người xuống nước, dỗ dành làm hòa trước. Tưởng chừng hai người cứ như thế mà sống hạnh phúc. Ấy vậy mà, kết hôn chưa được 3 năm, hai người quyết định ra tòa ly dị trong sự ngỡ ngàng của tất cả mọi người. Hỏi ra mới biết nguyên nhân là do cô vợ ngoại tình. Cô ấy nói rằng cô ấy ghét việc chồng sống mà không có chính kiến, quan điểm riêng, chuyện gì cũng tùy theo ý vợ, nên cuộc sống hôn nhân quá nhàm chán. Còn anh chồng chỉ biết đứng đó, chết lặng trước những lời biện hộ của vợ. Một số người sẽ bảo, con nhỏ đó chắc sướng quá nên hóa rồ, đúng là được voi đòi tiên. Hay một số khác lại nói rằng, chồng gì mà hiền quá, vợ vô lý như thế mà vẫn để yên, sống khù khờ nhu mì như vậy, chẳng chắc tại sao bị vợ bỏ. Mặc dù chẳng biết trong chuyện này ai đúng ai sai, mình nghĩ rằng mọi chuyện xảy ra đều có nguyên nhân của nó. Nhưng có một điều mình chắc chắn rằng, trong hôn nhân, dù đàn ông hay phụ nữ, chọn cách im lặng quá mức để chịu đựng thì cũng chưa phải là giải pháp tốt trong việc giữ gìn hạnh phúc gia đình. Trong cuốn sách I Love You But I'm Not In Love With You mà mình đã có đề cập trước đó, chính tác giả Andrew đã làm hẳn một chương riêng để giải thích tại sao chúng ta nên học cách tranh luận. Ông nói, trong một mối quan hệ, không cãi vã, không tranh luận nảy lửa, nghe thì có vẻ tuyệt vời, nhưng liệu điều đó có giúp hai bạn có thể hoàn toàn vượt qua được những căng thẳng, khó khăn mà sống hạnh phúc bên nhau mãi? Trên thực tế, tranh luận là một phần quan trọng của mối quan hệ lành mạnh. Nó giúp ta phát hiện và phân biệt được đâu là những khó chịu nhỏ và những vấn đề lớn hơn. Từ đó có thể đưa ra được hướng giải quyết. Không biết bạn có để ý hay không, mặc dù chúng ta không tán thành việc tranh cãi, nhưng đôi lúc chúng ta vẫn vô tình để nó diễn ra trong cuộc sống hàng ngày, mặc dù đó có thể là những mâu thuẫn rất nhỏ. Cách đây khoảng 6 năm, mình có một đứa em họ đang học đại học năm 2 về ngành công nghệ thông tin. Lúc đó vì không muốn xin tiền tiêu vặt từ bố mẹ, nên cô cậu quyết định đi kiếm một công việc bán thời gian để làm. Vì chơi khá thân từ hồi nhỏ và cách nhau cũng chỉ có 4 tuổi, nên trong một buổi đi cà phê, có thêm một người bạn nữa của nó đi cùng. Em mình có hỏi ý kiến mình nên làm công việc gì. Với quan điểm học ngành gì làm ngành đó, mình đã khuyên đứa em họ xin làm thực tập sinh hoặc phụ tá ở những công ty chuyên ngành mà nó đang học, với lý do là giúp nó có thể hình dung được môi trường làm việc, cũng như có thêm nhiều kinh nghiệm hơn để sau này ra trường đi làm khỏi bỡ ngỡ. Bỗng đứa bạn đi cùng lên tiếng phản đối và nói rằng nên đi làm những công việc phổ thông như chạy Grab, phục vụ, bưng bê thì mới kiếm nhiều tiền được. Mình hỏi lý do tại sao thì cậu em chỉ trả lời nó đã đi làm từ năm nhất nên nó biết. Ban đầu mình cũng không muốn đôi co, chỉ muốn nói chuyện giải thích cho em họ mình hiểu. Nhưng một lúc sau, thằng bé kia cứ chen ngang làm mình thấy khó chịu và bắt đầu có lời qua tiếng lại. Đại khái, cả hai tự cho mình là đúng và cho rằng người kia thiếu kinh nghiệm. Thấy em trai này mới đầu 20 mà đã muốn ăn thua đủ với đàn chị,
Mình nhìn thẳng vào mặt thằng bé đó nói lớn: "Chị nói cho mày biết, chị đây lớn hơn mày tận 4 tuổi, đã ra trường đi làm, có kinh nghiệm và cũng kiếm ra tiền. Chẳng lẽ lại không hiểu bằng mấy đứa sinh viên tụi bay, vẫn đang phải ngửa tay xin bố mẹ từng đồng đóng tiền học. Mà thằng Trúc nó hỏi ý kiến chị, chứ có phải hỏi mày đâu mà mày cứ ra vẻ ta đây thế." Vừa dứt lời, thằng bé thẹn quá hóa giận đòi bỏ về, mặc kệ em họ mình có ra sức ngăn lại. Sau buổi cà phê ngày hôm đó, mình nghe nói thằng nhỏ ấy giận quá mà nghỉ chơi luôn với em mình. Mặc dù lúc đầu mình thấy hả hê lắm, nhưng sau đó lại cảm thấy bản thân có hơi nặng lời, khiến em họ mất đi một người bạn chơi thân. Đó, bạn thấy không? Chỉ vì một phút nóng giận, không kiềm chế được cảm xúc, mình đã đi tranh chấp với một người bé tuổi hơn mình. Chẳng những vô ý làm tổn thương đến cảm xúc của nó mà còn khiến em họ mình khó xử. Hay ở nhiều trường hợp khác, đôi lúc ngay cả chính chúng ta cũng cho rằng bản thân đang tranh luận, nhưng thực tế, có thể lúc đó chúng ta đang tranh cãi mà chúng ta không hề hay biết. Vậy nguyên nhân nào khiến tranh luận trở thành tranh cãi? Sau khi tham gia cũng như chứng kiến nhiều cuộc tranh luận, theo mình, ranh giới giữa tranh luận và tranh cãi được ngăn cách bởi một bức tường rất mỏng manh, mang tên cảm xúc. Một khi chúng ta bước qua bức tường vô hình ấy và để cảm xúc chi phối, thì những lập luận, lý lẽ của chúng ta trước đó, có thuyết phục hay logic đến đâu, cũng sẽ trở nên vô nghĩa. Tranh luận đã biến thành tranh cãi. Vậy đâu là dấu hiệu để nhận biết một cuộc tranh luận đang bị biến chất? Ở đây mình sẽ đưa ra cho mọi người 3 dấu hiệu cơ bản dựa trên quan sát và kinh nghiệm của bản thân, để giúp bạn nhận biết được mình hay đối phương đang tranh luận hay tranh cãi, cũng như có thể ngồi ngẫm lại xem bản thân đã từng hay đang mắc phải dấu hiệu nào dưới đây không nhé. Dấu hiệu đầu tiên, không ổn định về mặt cảm xúc. Nếu bạn cảm thấy một trong hai người đang có biểu hiện bộc lộ những cảm xúc mạnh, ví dụ như tức giận, căng thẳng, tông giọng với âm lượng trở nên cao và to hơn so với lúc ban đầu, thì đó là lúc mà cuộc tranh cãi chính thức được bắt đầu. Dấu hiệu tiếp theo, từ chối hiểu và tiếp nhận thông tin. Khi bị cảm xúc chi phối, ngay lập tức hai bên sẽ không còn muốn lắng nghe và bác bỏ hoàn toàn quan điểm của nhau, mặc dù đó có thể là những điều đúng đắn. Những câu nói phản bác như quan điểm này là hoàn toàn sai lầm, ở đây không nghe những người thiếu kinh nghiệm lên tiếng, hay suy nghĩ của bạn thật mắc cười. Những suy nghĩ kiểu như vậy đều vô tình hay cố ý gây tổn thương cho người đối diện, dẫn đến việc gây ra tranh cãi. Dấu hiệu cuối cùng, đi lạc chủ đề. Lúc này cuộc tranh luận đã trở nên vô cùng hỗn độn. Hai bên không còn tập trung vào việc tìm kiếm giải pháp, mà thay vào đó là chỉ chăm chăm đi tìm điểm yếu của đối phương, hoặc thậm chí bẻ lái sang một vấn đề khác. Chuyện nọ xọ chuyện kia, khiến mọi thứ vẫn dậm chân tại chỗ. Vấn đề thì vẫn nằm ở đó chẳng được giải quyết. Từ một cuộc tranh luận đáng lẽ phải có mục đích rõ ràng, giờ đây lại trở thành một cuộc tranh cãi, vấn đề chồng chất vấn đề. Tóm lại, khi một cuộc tranh luận bị dẫn dắt bởi cảm xúc, thiếu sự tôn trọng và lắng nghe, cũng như đưa vấn đề đi sai hướng, đều là những dấu hiệu cho thấy bạn và đối phương đang tranh cãi thay vì tranh luận. Và đó là tất cả những gì mình muốn chia sẻ đến tất cả mọi người. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian lắng nghe. Hy vọng rằng những điều mình vừa chia sẻ sẽ giúp bạn có sự hiểu biết hơn về việc bạn đang tranh luận hay tranh cãi. Tiếp nối chủ đề này, ở lá thư thứ 2 mình sẽ đề cập đến việc khi nào nên và không nên tranh luận, cũng như cách để tranh luận sao cho hiệu quả. Một lần nữa xin cảm ơn podcast Viết cho em đã cho mình cơ hội được xuất hiện trong tập phát sóng lần này. Chúc ekip và các thính giả một ngày thật nhiều niềm vui và hẹn gặp lại mọi người ở lá thư sắp tới. Ký tên Hạo Miên. Vậy là chúng ta vừa kết thúc lá thư thứ nhất của bạn Hạo Miên, đề cập về việc phân biệt giữa tranh luận và tranh cãi, nên tranh luận thay vì tranh cãi, và nguyên nhân có thể biến tranh luận trở thành tranh cãi. Tuy nhiên, có phải lúc nào chúng ta cũng nên tranh luận hay không? Và tranh luận sao cho có hiệu quả? Mọi thắc mắc sẽ được giải đáp ở lá thư thứ 2. Ngoài ra, các bạn có suy nghĩ gì về chủ đề ngày hôm nay không? Nếu có, xin đừng ngại để lại chia sẻ ở phía dưới phần bình luận. Hãy follow kênh, nhấn theo dõi và ấn nút chuông thông báo để nhận thông tin về những video sắp tới của chúng mình nhé. Bởi vì những đề tài như vậy không có quá nhiều người theo dõi, nên nếu như bạn muốn ủng hộ kênh
bạn có thể donate cho chúng mình qua tài khoản mà mình để ở phía dưới phần mô tả. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn qua những lá thư sắp tới. Xin thân ái, chào tạm biệt.